Xin chào các anh em của gia đình Mọt Game. Em gái Mọt đã quay trở lại với một câu chuyện liên quan đến công năng đặc dị. Không phải chà bài tay tối trắng như Độ Thánh đâu nhé. Nó là một câu chuyện liên quan đến cõi âm, đến những người có khả năng nhìn thấy khách không mời trong một cuộc dạo thuyền đến Cù Lao hoang vắng. Chuyện tâm linh từ ngàn đời vốn đã huyền bí lắm rồi. Đã vậy, cuộc phiêu lưu hôm nay, các anh Mọt lại đưa chúng ta về bối cảnh tận hơn 2 thế kỷ trước thời điểm khoa học còn chưa phát triển như hiện tại. Nên có rất nhiều điều bí ẩn, nếu không phải mắt thấy tai nghe, thì chưa chắc gì bạn đã tin đâu. Trên chốn không người, bao quanh là nước, nhân vật chính sẽ lạc bước vào một dinh thự ma ám. Và câu chuyện của tựa game VVS bắt đầu. DigiPals, game NFT uy tín sắp ra mắt. Đăng ký ngay để có cơ hội nhận 500 NFT và tham gia sự kiện đấu giá Genesis với ưu đãi vượt trội. Tìm hiểu thêm tại digipals.io nha. Cốt truyện của VVS bắt đầu tại một bệnh viện của một thành phố nọ khoảng thế kỷ 19. Anh chàng Jules Fawcett tỉnh dậy trên giường bệnh. Cô y tá cho biết rằng anh đã bất tỉnh hơn 2 ngày rồi. Bác sĩ bước vào, xem xét qua loa cho anh rồi nói vài câu, nhưng cũng không làm gì nhiều. Ông ta giới thiệu rằng ngài thanh tra cảnh sát Marshall DeVos vừa bước vào chính là người được phân công theo dõi vụ của anh. Vụ việc liên quan đến cảnh sát thì rõ ràng là nghiêm trọng rồi. DeVos gặng hỏi Jules xem anh có còn nhớ bất cứ thứ gì liên quan đến cái đêm biến cố đó và những gì khiến anh đến đây nằm viện hay không. Jules nói rằng anh đã rất cố gắng nhưng mà không nhớ được gì. Càng cố ép thì cơn đau đầu lại càng dâng lên chứ không có kết quả. Ngài thanh tra liền nói rằng hãy thử tiếp cận sự việc theo một cách khác, nhẹ nhàng hơn. Từ đó, Jules bắt đầu thư giãn và hồi tưởng dần những gì mình còn nhớ. Đó là một buổi chiều, anh cùng nhóm bạn gồm Tristan, Bryce, Diana và em gái Felix dùng thuyền ra tham quan một ngôi biệt thự bỏ hoang trên một cù lao ngoài biển. Ngôi nhà của họ Neville này được đồn là bị ma ám từ nhiều năm nay, cộng thêm việc nằm biệt lập trên một cù lao chơ vơ ngoài biển đã khiến nó trở thành một địa điểm thú vị để những kẻ tò mò khám phá. Tuy nhiên, cả nhóm dạo một vòng mà không thấy có gì đáng chú ý. Bryce và Tristan tỏ ra vẻ thất vọng đi ra thuyền chuẩn bị trở về đất liền trước. Diana ẵm con mèo tên Rosie của cô ta đi cùng Jules ra sau. Mọi người đều cho rằng chuyến đi này thật là nhạt nhẽo. Diana cố an ủi Jules rằng dù sao họ cũng đã có một chuyến đi thuyền dạo mát. Tất cả họ đều cố giấu không muốn nói thẳng ra việc em gái của Jules chính là nguyên nhân khiến họ đến đây. Diana chợt nhớ ra Felix không đi cùng mình. Có lẽ cô em gái của Jules còn ở lại thu nhặt đồ đạc của cô ta hoặc một món gì đó mang về làm kỷ niệm. Jules bảo Diana ra thuyền trước, còn mình quay vào trong tìm em. Mây phía chân trời đang báo hiệu thời tiết xấu. Nếu họ khởi hành trễ có thể bị kẹt lại đây qua đêm. Jules vào trong thì thấy em gái mình đang từ cửa sảnh đi vào sâu trong nhà. Anh cất tiếng gọi nhưng dường như Felix không hề nghe thấy. Anh chạy theo toan kéo em gái lại, nhưng bất ngờ một bóng ma hiện ra lao thẳng vào mặt khiến mọi thứ tối đen. Jules tỉnh lại thì thấy trời đã tối, không nhìn thấy được gì trong bóng tối cả. Jules chợt nhớ ra trên thuyền có một chiếc đèn bão. Anh vội vã bước ra ngoài và đi về phía cầu tàu. Con mèo Rosie và ở cửa nhà cho thấy Diana dường như chưa rời khỏi đảo. Jules trèo lên tàu lấy chiếc đèn và bật soi sáng đường để anh quay về biệt thự Neville. Anh hoàn toàn không thấy các bạn của mình ở đâu. Thuyền vẫn ở đây, nghĩa là họ không có phương tiện gì để rời đảo cả. Trở vào căn nhà, Jules bắt đầu đi tìm Felix. Anh lên tầng trên và nhận ra tòa nhà này có rất nhiều cơ quan kỳ dị. Trước mặt anh là một bức tượng thần kỳ lạ với 6 cái tay, và khi ấn vào nút thì lửa được thắp lên 6 bàn tay của bức tượng. Cạnh đó là một hành lang nhưng bị sập một đoạn vì thời gian. Gió bão lúc này cũng đã nổi lên và thổi tung cánh cửa sổ gần đó. Jules nảy ra một ý là trèo ra ngoài, đi mang theo dãy cửa sổ để vượt qua đoạn hành lang bị sập. Anh phải đi rất thận trọng vì gió thổi rất lớn ở bên ngoài lúc nào cũng có thể kéo anh rơi xuống đất. Jules đến được đầu kia của hành lang, nhưng các cửa ở bên này đều bị khóa.
Bên ngoài anh nhặt được một cuốn sách màu đỏ có ký hiệu kỳ lạ, nghĩ rằng nó sẽ có ích về sau nên anh giữ lại và trèo cửa sổ quay về. Trong phòng ngủ tầng 1, Jules gặp một tấm gia huy lớn được trưng bày trong tủ. Anh nhặt lấy nó, định sẽ dùng vào bức tượng mà anh thấy ở sảnh chính tòa nhà. Tuy nhiên, khi anh quay trở ra thì sàn nhà sụp xuống khiến cho Jules rơi xuống phòng ăn ở tầng dưới. Trong bóng tối mờ mờ ảo ảo, anh nhận ra Felix đang ngồi ngủ trên một chiếc ghế. Bên cạnh là một con búp bê gần bằng người. Anh cố lay gọi và Felix cuối cùng cũng đã mở mắt. Khi nghe nói chuẩn bị về nhà thì Felix bỗng dưng nổi giận. Cô gái nói rằng cô không muốn về vì cô đã gặp và kết bạn với một người tên là Viviette. Felix quay sang nói chuyện với con búp bê ngồi ghế bên cạnh trước sự ngỡ ngàng của Jules. Felix lại càng tức giận hơn khi Jules chỉ thấy được con búp bê. Cô gái cho rằng anh cũng như tất cả mọi người còn lại không hề tin những gì cô đang thấy. Felix nói rằng chỉ có Viviette là tin cô và lắng nghe, thấu hiểu cô. Họ còn uống trà cùng nhau nữa. Felix đưa cho Jules một tách trà phần anh và nói rằng họ đã cất công pha thì anh cũng phải uống cùng. Jules đồng ý nhưng cũng lưu ý rằng uống xong thì Felix phải theo anh về nhà, không nấn ná lại đây lâu hơn nữa. Sau khi uống xong tách trà, Jules lăn ra bất tỉnh. Khi tỉnh lại thì Felix đã biến mất. Jules khám phá ra chiếc đồng hồ trong phòng có một cơ quan đặc biệt. Khi chỉnh đến một khung giờ nhất định thì nó sẽ dịch chuyển để lộ ra một ngăn bí mật. Bên trong là một mảnh ghép có in hình con xe trong cờ vua. Jules quay đi ra cửa định sẽ tìm Felix thì ở góc khuất, con búp bê bỗng dưng chuyển động và rên lên một âm thanh gì đó. Jules quay ra sảnh chính gắn tấm gia huy vào bức tượng và nó rơi ra một chiếc chìa khóa có khắc chữ Maestro. Phía cánh phải ngôi nhà bỗng vang lên tiếng gào rít, khiến Jules phải chạy đến tìm hiểu xem là điều gì đang xảy ra. Khi vào hành lang, anh nhận ra con mèo Rory đã bị chặt mất đầu, chỉ còn lại cái xác nằm trên sàn. Phía xa xa là Felix với con dao dính máu đang đứng nhìn ra cửa sổ vỡ. Jules tiến lại gần, tỏ vẻ không hài lòng với việc Felix vô cớ giết chết con mèo. Tuy nhiên, khi Felix quay mặt lại thì đó là một khuôn mặt cực kỳ ma quái đáng sợ. Cô ta nói gì đó về việc không để bị nhốt vào một nơi nào đó lần nữa và kèm theo những tràng cười the thé lạnh cả sống lưng. Felix lập tức cầm dao đuổi theo truy sát khiến Jules phải bỏ chạy qua nhiều lớp cửa để thoát thân. Lang thang trong nhà, Jules phát hiện trong phòng đọc sách có một lò sưởi hình dáng kỳ quái, có vẻ là đang giấu một bí mật gì đó. Anh cũng nhặt được một quyển sách màu xanh có huy hiệu giống với quyển màu đỏ vừa nhặt lúc nãy. Jules nghĩ ra một cách, liền xuống bếp lấy thùng gỗ ra rồi ra giếng ngoài sân múc một xô nước đầy. Anh cũng tận dụng ngọn lửa lò sưởi để làm tan chảy tấm gia huy bằng sáp để lấy ra một chìa khóa giấu bên trong. Sau khi dùng nước dội tắt lửa, Jules phát hiện một lối đi bí mật dẫn xuống tầng hầm. Tầng hầm này chứa nhiều đồ cổ, cho thấy chủ nhân của tòa nhà cũng rất là khá giả để có thể sưu tầm từng thứ này. Jules tìm được đường ra sân sau của biệt thự. Tại đây có một xe rơm. Anh liền nảy ra ý đẩy xe rơm về phía dưới dãy cửa sổ phòng khi mình cần thoát hiểm, có thể nhảy ra ngoài an toàn. Ở cánh phải tòa nhà, Jules phát hiện các căn phòng có xuất hiện nhiều búp bê đủ thể loại. Chúng đều bị hư hỏng một cách ghê rợn như bị ai đó cố tình phá hư. Ngay đoạn cửa sổ hành lang tầng trên là một con búp bê nhỏ ngồi quay mặt vào trong với một vẻ mặt cực kỳ ám ảnh. Trong căn phòng gần đó phát ra tiếng đàn piano du dương khiến Jules tò mò bước vào. Felix đang ngồi thả hồn theo nhịp đàn của mình. Cô gái nói rằng đây là giai điệu mà anh thích nhất và nó là lúc cả hai người vẫn đang đắm chìm trong tình yêu. Cô còn trách rằng tình yêu của họ xa cách và nguội lạnh dần vì anh quay lưng lại với cô. Jules cảm thấy lạ vì Felix chưa từng học đàn, làm sao có thể đàn piano một cách thuần thục như thế được. Và là họ là anh em với nhau mà, làm sao có chuyện đắm chìm trong tình yêu của những ngày xưa. Jules đang dần nhận ra đó không phải là Felix mà em gái anh đang bị một hồn ma nào đó nhập xác vào. Rất có thể đó là Viviette đang nói chuyện trong vô thức với người mà cô ta tưởng là chồng mình. Felix tỏ ra rất tức giận khi Jules cố kéo em gái mình về thực tại. Biết là không thể kéo em gái ra khỏi cơn ma ám này ngay nên Jules đành phải hoãn binh và tìm cách khác. Jules tiếp tục tìm kiếm các bí mật bên trong căn biệt thự. Anh tìm thấy thêm nhiều chiếc chìa khóa nữa, mở thêm các căn phòng và thu thập các mảnh có in hình quân cờ vua, dường như để mở một cơ quan bí mật nào đó. Khi quay lại sảnh chính, anh bất ngờ gặp Felix đang ngồi khóc bên bức tượng lớn. Khi đến an ủi thì cô bỗng nổi giận và nói rằng anh đã không còn tin cô, còn cho rằng cô là nỗi nhục nhã của gia đình. Cô nói rằng đã nghe những lời xì xầm của dân chúng trong thị trấn
rằng cô bị vô sinh, bị tâm thần và là gánh nặng cho chồng. Jules cũng chịu hết nổi việc em gái cứ như là một người hoàn toàn khác. Anh cũng quát lại và nói rằng tại sao lại cầm dao truy sát anh chứ. Phyllis thì cứ như người cõi khác. Cô nói rằng anh đã lạnh nhạt và ghét bỏ cô. Cô bất ngờ sợ hãi và nói rằng đừng nhốt cô vào nơi đó lần nữa, rồi quay sang đập đầu điên cuồng vào bức tượng. Jules hốt hoảng lôi Phyllis ra thì cô lại tiếp tục tức giận, giằng ra rồi bỏ chạy đi mất. Jules tìm được một căn phòng bí mật phía sau kệ sách ở lầu 1. Bên trong là một khung có 6 ô khớp với các mảnh hình cờ vua mà anh thu thập được. Khi gắn đủ các mảnh, nó mở ra một ngăn chứa có chứa chìa khóa bên trong. Nhận ra chìa khóa này dành cho căn phòng ở khu vực bị sập hành lang lúc trước, Jules liền trèo qua cửa sổ đi sang đó một lần nữa. Chiếc chìa khóa này đã mở một cầu thang bí mật dẫn lên tầng gác mái của ngôi nhà. Nơi đây vẫn đầy những hình nhân và búp bê bị hỏng như các căn phòng khác trong nhà. Trên bàn có một tấm gương tròn trông khá là lạ mắt. Khi anh đang cầm lên ngắm nghía thì Phyllis bất ngờ xuất hiện. Jules cho rằng chìa khóa để trừ tà cho em gái mình chính là để cô ta soi gương. Khi anh đưa tấm gương lên mặt cho Phyllis nhìn thì cô ta bỗng dưng trở nên hoảng loạn. Khuôn mặt Phyllis cũng biến thành hình dạng gớm ghiếc và nói rằng cô không muốn thấy những hình ảnh đó. Phyllis cố giằng lấy tấm gương để vứt đi, trong khi Jules cố giữ lại. Cả hai đang giằng co nhau thì Phyllis bị tuột tay và mất đà lao thẳng đến cửa sổ gần đó rồi rơi xuống. Jules hốt hoảng chạy ra xuống, trèo qua cửa sổ rồi chạy xuống sân sau nhà. Thật may mắn là chiếc xe rơm anh đẩy phòng hờ đã đỡ được Phyllis. Cô gái chỉ bị choáng và ngất đi. Trên người Phyllis có một chiếc chìa khóa, có lẽ là của một phòng nào đó trong căn nhà này. Với việc Phyllis được giải phóng khỏi hồn ma kia, Jules giờ đây phải tìm cách để giải quyết, không để nó quay trở lại và chiếm lấy em gái mình lần nữa. Anh đến sảnh chính và gắn tấm gương tròn lên phần còn thiếu của cánh cửa lớn. Nó mở ra và dẫn vào một khu vực hầm bí mật khác của tòa nhà. Jules dùng chiếc chìa khóa tìm thấy trên người của Phyllis mở cánh cửa màu vàng ở bên trái căn hầm. Bên trong là một bàn viết ngổn ngang rất nhiều giấy cùng một quyển nhật ký. Quyển nhật ký của người đàn ông ghi rằng anh ta đã bỏ thuốc mê cho vợ rồi kéo cô ta nhốt vào trong một căn phòng có lắp gương trên tất cả các mặt tường. Anh bỏ đói cô và chỉ cho uống một chút nước mỗi ngày suốt nhiều tuần liền. Mỗi ngày anh nhìn vào khe hở để xem cô ta có thay đổi ra sao. Nhưng sau đó, chứng kiến vẻ tiều tụy, ốm đói của cô khiến anh cảm thấy chán, không muốn nhìn nữa, chỉ đưa nước cho có lệ mỗi ngày. Anh cảm thấy nhớ vẻ đẹp ban đầu của cô, nhìn chúng qua những bức tranh vẽ cô còn lưu lại. Anh bắt đầu muốn tái hiện vẻ đẹp của cô lên những hình nhân bằng gỗ. Tuy nhiên, anh cũng không thể nào quên nét mặt vô hồn đầy ám ảnh của cô khi bị nhốt trong căn phòng đó. Jules liền bước sang căn phòng lớn bên cạnh. Đó là một căn phòng có gắn gương ở tất cả các bức tường và bên trong vẫn còn cái xác khô của Viviette. Jules thẫn thờ nhìn cái xác và nhớ đến những trang nhật ký kia. Quả thật là một kết cục bi thảm cho một người vợ. Chồng cô đã không thể thông cảm cho cô mà còn đổ tất cả sự mặc cảm của mình lên đầu vợ. Cô bẩm sinh mang năng lực có thể nhìn thấy ma, nhưng mà nói ra thì không ai tin, người ta còn cho rằng cô bị điên. Cộng thêm việc cô không thể sinh con khiến cho áp lực này ngày càng đè nặng lên gia đình. Linh hồn của Viviette xuất hiện trên tất cả các tấm gương. Jules không tỏ ra sợ hãi mà tâm sự với hồn ma rằng anh thực sự thấy thương tiếc cho số phận của cô. Cô đã giúp anh hiểu hơn về em gái của mình. Cô và Phyllis có cùng một đặc điểm và Jules thì luôn cố giấu nó đi, nhưng anh không hề muốn làm tổn thương em gái. Anh muốn giấu bí mật này đi chỉ vì muốn bảo vệ cho em mình mà thôi. Sau khi nghe xong, tất cả linh hồn của Viviette liền nhập vào xác của Jules khiến anh bất tỉnh. Jules quay sang nhìn thanh tra Davos và nói rằng ông ta có vẻ không tin anh. Vị thanh tra này quay lại và lảng tránh rằng có rất nhiều thứ phải được xem xét kỹ lại. Jules quả quyết rằng những gì anh vừa nói là những gì anh thực sự đã trải qua, nên ông hãy suy xét cho thật cẩn thận. Vị thanh tra thẳng thắn nói rằng dù sao đi nữa, những chi tiết này cũng rất là khó thuyết phục. Jules cũng đồng tình, cho rằng bản thân anh cũng không biết thực ra đâu là thực, đâu là mơ nữa. Thanh tra Davos hé lộ rằng cũng may mà tất cả mọi người đều an toàn, chỉ bị bất tỉnh mà thôi. Hàng xóm và bạn bè của họ phát hiện chiếc thuyền không trở về vào buổi tối nên đã báo động mọi người đi tìm, và nhờ đó người ta phát hiện hai anh em cùng những người bạn bất tỉnh ở hiện trường. Sau khi thanh tra Davos rời đi, Phyllis chạy vào phòng ôm chầm lấy Jules. Cô xin lỗi vì đã làm anh lo lắng và hứa sẽ không để những chuyện vớ vẩn về việc mình nhìn thấy các thứ kỳ lạ làm anh phải gặp phiền toái nữa đâu. Jules nhẹ nhàng giải thích rằng có lẽ chính anh mới là người phải xin lỗi, vì trước giờ anh không thấu hiểu cho em gái. Cô có một năng lực đặc biệt và anh biết điều đó vì chính bản thân anh cũng có nó.
đó chính là khả năng thấy được những hồn ma, nhìn thấy những thứ mà người bình thường không thể thấy được. Anh sợ rằng việc này lộ ra sẽ làm hại đến hai anh em nên đã quyết định giả vờ như người bình thường và cố dập tắt việc em gái mình tuyên bố nhìn thấy những thứ kỳ lạ. Nó lại vô tình làm cô bị tổn thương vì không có ai bênh vực. Nhưng giờ đây mọi chuyện đã kết thúc. Jules đã hiểu rằng giấu giếm cũng không phải là cách. Thanh tra Devot trở về phòng làm việc của mình. Ông ta dở trong ngăn tủ ra một bộ hồ sơ cũ ghi vụ án nhà Neville. Hồ sơ ghi rằng 23 năm trước, người ta phát hiện ra ông Adelan Neville chết trong tình trạng bị siết cổ, bên cạnh là rất nhiều búp bê hình người nằm la liệt. Vụ án được xem là giết người nhưng chưa bao giờ tìm ra được hung thủ. Dấu ngón tay siết lại trên cổ nạn nhân cũng không thuộc về con người. Kể từ đó, người dân đồn thổi về việc khu nhà biệt lập của Neville trên Cù Lao bị ma ám với nhiều tình tiết ly kỳ. Cù Lao này cũng bị bỏ hoang luôn kể từ đó. Một thông tin được kèm thêm là 4 tháng trước vụ án, vợ của Adela là Viviette được báo cáo là mất tích. Cảnh sát đã tổ chức tìm kiếm khắp ngôi nhà cũng như thị trấn gần đó, cùng mọi nơi mà Viviette có thể đến, nhưng mà không tìm ra tung tích gì. Vị thanh tra ngồi trầm ngâm hồi lâu. Thật kỳ lạ, lời khai của Jules đã lấp đầy hầu hết các chỗ trống của vụ án Neville năm xưa. Nó giải thích tất cả mọi khúc mắc của vụ án trước một cách trùng hợp đến kỳ lạ. Vị thanh tra ngẫm nghĩ và thì thầm: Jules Fawcett, anh còn giấu bí mật nào khác nữa không đấy? Ngoài kết thúc hoàn hảo trên, game còn có 2 kết thúc khác là Very Bad Ending và Bad Ending. Very Bad Ending. Jules không để serum đến dưới cửa sổ, khiến Felix sau khi ngã khỏi tầng gác mái xuống đất đã chết vì vết thương quá nặng. Jules vào căn phòng gương gặp xác của Viviette, nhưng trong gương là linh hồn của cả Viviette và Felix pha trộn lẫn với nhau với bộ dạng ma quái. Anh gục xuống đất và thừa nhận rằng mình chỉ cố bảo vệ em gái, nhưng đã thất bại hoàn toàn. Trở về bệnh viện, thanh tra Davos nói rằng sự việc anh kể chỉ là thông tin một phía. Xác của Felix đã được xác định là có vết va đập ở đầu dẫn tới cái chết. Việc nó bị gây ra bởi một cú ngã tai nạn hay là do cố ý cho ngã thì phải còn xem xét lại. Davos cũng muốn thông báo về tình trạng của những người bạn còn lại, nhưng Jules từ chối nghe vì quá đau buồn. Vị thanh tra thông báo rằng trong 1 giờ nữa anh sẽ được chuyển sang bệnh viện của trại giam và chờ ngày ra tòa. Bad Ending. Jules để serum cứu được Felix và giải thoát cho hồn ma của Viviette. Tuy nhiên, thanh tra Davos thông báo rằng khi đến cứu hai anh em, người ta đã phát hiện xác của các bạn còn lại bị giết một cách rất là dã man. Tristan bị phát hiện chết dập nát người giống như rơi từ trên cao xuống. Diana bị ai đó cưa ra làm 2 phần. Bryce thì bị chặt đầu. Với những nghi vấn của mình, vị thanh tra tuyên bố rằng trong 1 giờ nữa Jules sẽ được chuyển sang bệnh viện của trại giam và chờ ngày ra tòa. Jules tỏ ra vô cùng hoảng hốt vì nếu anh đi tù thì sẽ không có ai chăm sóc cho Felix. Đến giờ thì anh mới hiểu rằng hồn ma của Viviette đã bắt tất cả các bạn của anh và giấu họ vào các vật để rải rác trong nhà. Tristan bị giấu vào chiếc thùng gỗ đặt ở hành lang phía sau lò sưởi. Khi Jules bước đến gần thì sàn gỗ bị mục khiến nó bị sụp và rơi xuống dưới. Diana thì bị giấu trong khúc gỗ lớn đặt trên máy cưa trong nhà kho. Khi Jules dùng máy cưa đã quá tay khiến máy cưa lấn sang khúc gỗ lớn và cắt luôn cả cô ta làm đôi. Bryce bị giấu trong 5 con rối gỗ to bằng người mà Jules phải cưa đầu một trong số đó để lấy mảnh ghép có hình cờ vua. Jules đã không suy nghĩ để tìm ra con đúng mà cưa tất cả 5 con để lấy, nên cũng cưa luôn cả đầu của bạn mình. Những điều thú vị về khả năng nhìn thấy ma. Khả năng nhìn thấy ma là một chi tiết thú vị tồn tại rất lâu rồi. Phương Tây gọi đó là hiện tượng clairvoyance, còn phương Đông gọi nó là thấu thị. Nó được định nghĩa là khả năng nhìn thấy những thứ siêu nhiên ẩn tàng mà người bình thường không thể nào thấy. Khả năng này được cho là bẩm sinh hoặc là sau khi gặp một biến cố nào đó khiến cho tâm linh bị thay đổi và vô tình khai mở, hoặc cũng có thể khai mở bằng cách tu luyện. Cho đến nay, khoa học vẫn cho rằng đây là một sự hiểu lầm, và cái gọi là khả năng nhìn thấy ma là kết quả của nhiều sai lầm từ sức khỏe đến thị giác. Các nhà khoa học thường cho rằng người ta hay nhầm lẫn nhiều thứ với việc nhìn thấy ma, bao gồm cả ảo giác, mê sảng, thần hồn, nát thần tính, xài thuốc, vân vân. Các nền văn hóa và tôn giáo cũng có kiến giải riêng về khả năng này. Ví dụ trong Phật giáo phân ra hẳn 4 loại nhãn theo cấp độ tu luyện, bao gồm âm dương nhãn, thiên nhãn, pháp nhãn và cuối cùng là Phật nhãn. Một số tôn giáo khác tôn thờ con mắt thứ ba hoặc có những kiến giải về việc khai mở con mắt ngầm bên trong để có thể nhìn thấy linh hồn. Các nhà nghiên cứu thiền và nhân điện cũng có khái niệm mở luân xa để có thể nhìn thấy những điều kỳ diệu. Với ngoại cảm thì việc nhìn thấy và gọi hồn cũng được nghiên cứu, đặc biệt là ở Việt Nam có hoạt động ngoại cảm tìm mộ liệt sĩ từng ồn ào trong suốt một thời gian.
Một số nhà ngoại cảm cũng lý giải rằng các giác quan của con người không thể nhìn thấy các loại sóng điện từ, còn linh hồn thì có thể tồn tại ở dạng sóng. Chính vì vậy, một số người do bẩm sinh có thể trạng đặc biệt như một cột anten có tần số phù hợp sẽ bắt được các loại sóng này và từ đó có thể nhìn thấy các linh hồn. Tất nhiên cho đến nay vẫn không có bằng chứng nào về mặt khoa học để chứng minh rõ ràng hiện tượng nhìn thấy ma này. Chính vì vậy, nó vẫn là một câu chuyện mà ai trúng thì biết chứ nói ra không ai tin vì không ai thấy giống mình. Chúng ta có thể tạm an ủi rằng từ đó lại phát xuất nhiều câu chuyện ma hấp dẫn để bà con truyền tay nhau hoặc share Facebook đọc giải trí. Và đã xem đến đây rồi thì các bạn còn chần chờ gì mà không cho Mọt một like, một subscribe để làm động lực tiếp tục ra thêm nhiều video clip đặc sắc tiếp theo. Đừng quên ấn chuông thông báo để xem ngay clip mới của Mọt vào lúc 18 giờ thứ 3, 5, 7 chủ nhật hàng tuần nha. DigiPals, game NFT uy tín sắp ra mắt. Đăng ký ngay để có cơ hội nhận 500 NFT và tham gia sự kiện đấu giá Genesis với ưu đãi vượt trội. Tìm hiểu thêm tại digipals.io nha. Em đang cảm nghiệm